Vùng xung đột trong trading, trận chiến giữa bò và gấu dưới góc nhìn minh sát của một trader lão luyện. Vùng xung đột, đấu trường sinh tử của thị trường. Trong thế giới tài chính, mỗi cây nến, mỗi chuyển động giá đều là dấu vết của một cuộc chiến. Ở giữa dòng chảy liên tục ấy tồn tại những vùng giá đặc biệt, nơi mà các lực lượng mua và bán đụng độ dữ dội, giành giật từng điểm giá. Đó là vùng xung đột, zone of conflict. Không chỉ đơn thuần là khu vực kỹ thuật mà là đấu trường tâm lý, nơi bản lĩnh của một trader được phơi bày rõ rệt. Tại đây, phe bò đại diện cho hy vọng và niềm tin giá sẽ tăng, và phe gấu hiện thân của nỗi sợ hãi và kỳ vọng giá sẽ giảm, lao vào một cuộc đối đầu không khoan nhượng. Sự giằng co khiến thị trường trở nên hỗn loạn, nhiễu loạn và đầy cạm bẫy. Với những trader non tay, đây là nơi dễ mất tiền nhất. Nhưng với những người hiểu được bản chất, vùng xung đột lại là mỏ vàng của cơ hội. Bản chất thật sự của vùng xung đột khi hy vọng chạm trán nỗi sợ. Hai thế lực đối nghịch trong mỗi thanh nến, mỗi cú bật lên hay sụt xuống đều là kết quả của một trận đấu giữa bên mua và bên bán. Khi cả hai bên đều có lý do hợp lý để hành động tại một vùng giá nhất định, vùng xung đột xuất hiện. Đó là phe bò mua vì họ tin rằng giá đã chạm đáy hoặc sẽ tiếp tục xu hướng tăng. Phe gấu bán ra vì họ nghĩ rằng giá đã đạt đỉnh hoặc đang hình thành xu hướng giảm. Vì sao vùng xung đột lại trở nên đặc biệt quan trọng? 1. Nó là điểm bùng nổ của xu hướng. Khi một phe giành chiến thắng, giá sẽ dịch chuyển mạnh mẽ về một phía, tăng vọt hoặc lao dốc không phanh. 2. Nơi cá mập âm thầm hành động. Các nhà tạo lập thị trường tích lũy hoặc phân phối hàng tại đây mà không gây chú ý. 3. Thử thách tâm lý nặng nề. Những cú phá vỡ giả, fake breakout hoặc sự rung lắc giá liên tục là cạm bẫy chết người với trader thiếu kiên nhẫn. Minh sát thị trường, nhìn xuyên qua vùng xung đột. Làm sao nhận diện vùng xung đột? Một trader kinh nghiệm sẽ nhận diện vùng này bằng sự tinh tế và khả năng đọc tâm lý thị trường qua biểu đồ. Giá dao động trong phạm vi hẹp, hình thành mô hình sideways kéo dài. Khối lượng giao dịch tăng vọt nhưng giá không bứt phá, cho thấy lực mua bán đang giằng co quyết liệt. Nến có thân nhỏ, bóng dài, biểu hiện sự thiếu quyết đoán bán và phản ứng từ hai phía. Liên tục kiểm định các mức hỗ trợ kháng cự mạnh mà không phá vỡ dứt khoát. Những chiến lược giao dịch tinh luyện trong vùng xung đột. 1. Chiến lược chờ đợi breakout. Nghệ thuật chờ đúng thời cơ. Không vội vã vào lệnh trong vùng giằng co, chỉ hành động khi giá phá vỡ vùng xung đột với xác nhận về khối lượng. Cẩn thận với phá vỡ giả, nếu breakout nhưng volume thấp, hãy cảnh giác. 2. Chiến lược fade the breakout, đánh ngược với sự mơ hồ. Khi giá breakout nhưng không thể duy trì đà, đó là tín hiệu phe thắng đang yếu. Trader đầy dạn sẽ canh bắt đỉnh, bắt đáy ngược xu hướng để vào lệnh khi giá quay về vùng xung đột. 3. Chiến lược range trading, thu lợi trong thế giằng co, mua ở hỗ trợ, bán ở kháng cự trong phạm vi sideways, cần kỹ năng đọc mô hình nến và vùng cung cầu cực kỳ tốt. Tâm lý trader, mặt trận nguy hiểm nhất không phải là biểu đồ. Trong vùng xung đột, yếu tố quyết định thắng bại không chỉ là chiến lược mà còn là tâm lý. Người mới, con mồi của cảm xúc. Hoang mang khi thấy giá đảo chiều liên tục, dễ bị dụ vào lệnh bởi những cú breakout giả. Vào lệnh liên tục, không tuân thủ kế hoạch, dẫn tới thua lỗ dây chuyền. Trader lão luyện, người quan sát tỉnh thức, không bị lôi cuốn bởi chuyển động giá nhất thời. Kiên nhẫn, chỉ hành động khi tín hiệu rõ ràng xuất hiện. Họ hiểu rằng không vào lệnh cũng là một quyết định giao dịch. Vùng xung đột, bài thi trắc nghiệm của sự kiên nhẫn và kỷ luật. Thị trường là một tấm gương soi rõ ràng nội tâm mỗi trader. Trong vùng xung đột, bản chất thật của bạn, người nóng vội, người tham lam hay người biết chờ đợi sẽ lộ diện không che đậy. Người hấp tấp sẽ giao dịch quá sớm và bị loại khỏi cuộc chơi. Người tham lam sẽ cố gắng kiếm đỉnh, đáy và bị mắc kẹt. Người kỷ luật sẽ đợi và hành động như một tay săn mồi thầm lặng. Lời khuyên từ trader trải đời: đừng chiến đấu, hãy quan sát. Có một chân lý trong trading mà càng giao dịch lâu, bạn càng thấm thía. Thị trường không bao giờ sai, chỉ có kế hoạch của bạn sai. Hãy để hai phe bò và gấu tự sát lẫn nhau. Khi một bên kiệt sức, đó là lúc bạn hành động, giống như võ sĩ tĩnh tại giữa vòng vây, chờ đối thủ sơ hở mới tung đòn kết liễu. Nguyên tắc vàng trong vùng xung đột. 1. Không vội vã hành động. Quan sát là ưu tiên số 1. 2. Chỉ vào lệnh khi có xác nhận rõ ràng.
3. Giao dịch nhỏ, kiểm soát rủi ro, tránh mất kiểm soát khi thị trường nhiễu. Kết luận, vùng xung đột là nơi trader thực thụ trưởng thành. Vùng xung đột không phải là nơi bạn tìm kiếm những cú ăn đậm dễ dàng. Nó là sân chơi của kỷ luật, kiên nhẫn và sự tỉnh thức. Chỉ những ai biết, đọc hiểu ngôn ngữ của thị trường, kiểm soát cảm xúc cá nhân và hành động có chiến lược mới có thể bước qua vùng hỗn loạn ấy và sống sót với lợi nhuận bền vững. Trong cuộc chiến giữa bò và gấu, người chiến thắng không phải là kẻ mạnh nhất mà là người biết chờ đúng thời điểm ra tay. Hãy xem mỗi vùng xung đột là phòng luyện tâm lý, nơi bạn mài giũa bản lĩnh để trở thành một trader thực thụ. Không phải thị trường quyết định bạn thắng hay thua, mà là bản lĩnh của bạn khi đứng giữa những vùng giá hỗn loạn ấy.